Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh đúc gân nha. Một công thức bánh dễ dàng, dai giòn, thơm phức cái mùi lá dứa luôn. Không có cần tốn công mình khuấy bột. Làm nhanh gọn lẹ mà ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video ha. Đầu tiên là cái lớp bột màu trắng mình dùng 150g bột năng. Bên đây là 50g bột gạo nha, khoảng 1/3 chén. 400ml nước cốt dừa, nước cốt béo béo cho cái lớp trắng của mình nó đậm. 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Rồi pha bột mình sẽ cho 50g bột gạo vào thau nè. 150g bột năng là tương đương 1 chén. Muỗng canh đường cho cái vị nó hơi đậm đà một chút. Dằn thêm tí xíu muối nữa để cho nó ngon. Và mình cho tiếp 400ml nước cốt dừa vô luôn để mình pha cái phần bột màu trắng này ha. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Cái bột màu trắng này mình cho nó béo luôn để cho cái lớp trắng nó đậm cũng như là nó ngon hơn. Khuấy đều cho nó tan rồi để yên bên đi cho bột nó nở một chút xíu. Quay qua mình làm tiếp cái lớp màu xanh lá dứa. Mình có ở đây là 200g bột năng và 400ml nước lá dứa. Mình không dùng bột gạo. Chút muối, cũng là 1 muỗng canh đường. Và đây là 2 muỗng canh nước tro tàu nha, để giúp cho cái bánh đúc của mình nó dai giòn ngon. 200g bột năng mình cho hết vào thau. Muối nữa nè. Rồi muỗng canh đường cũng cho vô luôn. Nước tro tàu thì mình dùng 2 muỗng canh lưng thôi, không có dung. Rồi 400ml nước lá dứa các bạn cho vô luôn nha. Mình pha tỷ lệ 1:1 nước. Đối với cái lớp lá dứa thì mình chỉ dùng hoàn toàn bột năng kết hợp với nước tro tàu để cho cái lớp này nó giòn sực sực. Mình sẽ khuấy đều để cho bột nó hòa tan, rồi cũng để yên bên cho nó nghỉ hai loại bột khoảng 15 phút đi cho nó nở. Mình dùng tiếp ở đây là đường thốt nốt. Hai loại này là mình dùng 300g gồm đường thốt nốt và đường cát. Khoảng chén nước cốt dừa. Chút xíu muối nữa nè. Đường thì đầu tiên các bạn sẽ xắt ra nhỏ nhỏ ha, để chút mình nấu cho nó nhanh tan. Xắt càng nhuyễn thì nấu nó càng nhanh tan. Đường thốt nốt sẽ giúp cho cái nước đường của mình nó thơm và nó có màu đẹp. Cái khuôn ở đây là khuôn 18, quét sơn lớp dầu hấp nóng khuôn. 1 muỗng canh dầu ăn vào trong cái lớp lá dứa, còn cái lớp cốt dừa thì không cần. Khuấy đều hai lớp bột này lại. Bắt đầu mình đi đổ bánh luôn. Cái khuôn cũng nóng và nước cũng sôi rồi nè. Mình sẽ cho một lớp thật là mỏng lá dứa ở dưới. Một lớp đó là các bạn hấp khoảng 2 đến 3 phút là nó đặc Nó vừa đặc là mình mở nắp ra khoảng 2 đến 3 phút tùy theo lửa lớn hay nhỏ nữa. Một lớp màu trắng nước cốt dừa lên. Làm kiểu này là bánh nó giòn sực sực luôn Nó ngon hơn so với các bạn khuấy bột mà không có cần cực nữa. Cứ một lớp màu xanh, lớp màu trắng xen kẽ nhau, một lớp thật là mỏng nha, để cho bánh nó giòn và nó nhanh đặc. Mình cũng có thể pha sơn thủy vô nè. Lớp trắng, lớp xanh để chút nữa mình cắt ra để tạo gân cho bánh. Cứ một lớp mình hấp khoảng 2 đến 3 phút. Cứ xen kẽ vậy đó. Làm vậy thì nó hơi cực một chút nhưng mà hấp nhanh lắm. Các bạn hấp chút xíu nó lên hơi cái là cái lớp nó đặc lại rồi. Và lớp cuối này thì mình sẽ hấp 15 đến 20 phút cho bánh nó chín hẳn. Tiếp theo là mình cho hết cái phần đường thốt nốt vào trong nồi để nấu. Các bạn sẽ bắt lên mình nấu trước cho nó tan để nó có màu đẹp. Nấu chút xíu khi mà đường này nó tan ra hết đó là cái hương của cái thốt nốt này nó dậy lên. Khi mà đường thốt nốt nó tan chảy ra hết vậy nè. Rồi mình sẽ cho tiếp cái phần đường cát vô luôn. Hai loại mình dùng 300g là nó nhiều rồi đó, ngon rồi. Thêm muối vô luôn nè. Một chén nước cốt dừa 200ml. Nước cốt này là mình dùng cái loại nước cốt đặc sệt ha. Các bạn mà dùng lỏng quá là nước cốt nó hơi lỏng. Quay trở lại cái nồi bánh hấp. Bây giờ khuôn bánh nó chín rồi. Các bạn sẽ tắt bếp rồi cái mình lấy nó ra chờ cho nó nguội.
Bánh sau khi nguội á thì mình mới lấy ra khỏi khuôn, thì lúc này nó mới tróc, nó không có bị dính khuôn, cũng như là cái phần bánh của mình nó sẽ dai giòn hơn lúc các bạn ăn nóng. Bề mặt láng bóng, khuôn bánh này là ngon lắm, giống y như là cái kiểu truyền thống vậy đó, mà không có cần phải tốn công mình khuấy bột. Kiểu truyền thống đó là phải khuấy bột ở trên bếp cho nó chín luôn để tạo gân cho bánh. Còn này mình tạo gân bằng cái cách hấp trực tiếp lên trên khuôn, bánh vẫn dai ngon và thơm phức cái mùi lá dứa. Mình dùng cái lá dứa già xay đó nên là cái màu nó cũng đậm, không có cần dùng màu thực phẩm nha. Bánh dai đầu tiên là nó thơm phức, cắt ra nó có cái độ giòn cứng tay luôn. Nếu mà các bạn làm cái khuôn bánh ra mình thấy nó nặng và nó dai á thì khuôn bánh của mình ăn nó mới ngon. Nó có dầu ở trong cái phần bánh cũng như là cái nước cốt dừa ở trong bánh, nên là bánh của mình nó cũng không có dính. Cắt mà không có cái miếng cắt này thì các bạn thoa dầu vào trong cây dao để cắt nó không có dính nha. Mình sẽ xắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Bánh đúc gân lá dứa với cách làm nhanh cấp tốc, tiện lợi và gọn gàng. Chỉ có 2 loại màu để tạo gân cho bánh mà ra một cái khuôn bánh rất là ngon luôn ha. Khuôn bánh này cũng nhiều lắm á. Kết hợp với nước đường thốt nốt và nước cốt dừa nữa. 2 loại này mình cho chung vô, chấm ăn nó có độ béo và độ ngọt thơm nữa, không có cần phải để nước cốt dừa riêng. Khuôn bánh vừa ngon mà vừa dễ làm, nhìn cái màu thôi là đã bắt mắt rồi ha. Các bạn thấy cái gân nó xen kẽ bên trong mà, giống như là cái cách làm bánh da lợn. Làm vậy nhanh lắm các bạn, mình hấp chút xíu nó đặc cái mình cho tiếp lớp kế Cái gân này có thể tách lớp luôn, mình mở ra từng lớp được dễ dàng luôn, mà bên trong nó lại giòn nữa. Khi ăn các bạn có thể chấm trực tiếp vào trong cái nước đường này, mình chấm vô cho nó ngập, ăn nó mới thấm ngon. Ở trong bột là đã có cái độ béo và cũng có cái vị ngọt chút chút rồi, nên là chấm vô nữa là mình thấy ăn nó ngon ha. Nó đậm đà, giòn giòn sực sực luôn, không hề bị mềm, dai giòn sực sực. Bánh này các bạn làm sẵn mình ăn 2 ngày vẫn ngon luôn. Mình làm sẵn hôm nay cứ để yên trong khuôn, khi nào ăn thì hãy lấy ra khỏi khuôn và cắt bánh, thì bánh của mình nó sẽ ngon hơn. Có thể là mình cho vào trong chén rồi cái chan thêm nước đường lên ăn, hoặc là mình chấm, kiểu nào ăn cũng ngon. Một món bánh dân dã chỉ với 2 loại bột mà ăn ngon, không cầu kỳ gì hết á. Cái nước đường này mình làm nó béo mà nó thơm thốt nốt nữa. Các bạn phải pha thêm đường cát thì cái độ sọt ở trong nước cốt nó mới nhiều. Chia sẻ 2 món bánh dân gian quen thuộc nè, bánh bò bánh tiêu, 2 món bánh không thể thiếu, mà ăn kèm thì lại cực kỳ ngon luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện. Đầu tiên là 100g bột mì đa dụng cho bánh bò, 100g bột gạo lọc loại mịn cũng được, và bên đây là 100g đường, 3 loại là tỷ lệ 1:1. 300ml nước cốt dừa nha, nước béo béo cho nó ngon. 1 muỗng cà phê men khô, ở đây mình dùng khoảng 3g men ngọt loại men làm bánh mì, và 1 muỗng cà phê vung baking powder bột nở làm bánh, nửa muỗng cà phê muối. Rồi cho 100g bột mì đa dụng vào trong thau nè. Cái loại bột thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. 100g bột gạo cùng với 100g đường là 1/3 chén muỗng cà phê men khô, thêm chút muối để bánh nó đậm đà. Các bạn sẽ trộn sơ lên cái nè, cho các loại bột nó hòa quyện với nhau, rồi sau đó mình cho tiếp 300ml nước cốt dừa vô. Cái nước cốt này là các bạn pha với nước ấm ấm để cho men của mình nó nhanh nở, chứ đừng có được nóng quá, hay nóng quá nó cũng chết men Mình sẽ trộn thật là đều, sau đó mình lọc qua cái rây để cho nó mịn hơn. Phần bột bánh bò xốp thì mình làm nó sẽ hơi sệt sệt một chút chứ nó không có lỏng. Nếu lỏng quá là cái bánh ra nó bị mềm. Bánh xốp này không cần phải động tay vào để nhồi bột giống như cái bánh rễ tre, chỉ cần mình khuấy đều. Tiếp theo 1 muỗng cà phê bột nở nè, cũng cho vào trong bột mình trộn luôn. Bột nở này giúp tạo thêm cái độ xốp ngon cho bánh. Men nở thì giúp bánh của mình nó nở ngon.
Rồi bây giờ bột đã đạt rồi ha, nó sệt vậy nè. Mình sẽ đậy kín lại, mình chờ khoảng 2 tiếng đồng hồ cho nó nở. Bánh tiêu thì mình dùng ở đây 2 chén bột mì đa dụng 300g, 170ml sữa tươi, là có đường hay là không đường đều được, 3 muỗng canh đường, chút xíu muối, 1 muỗng cà phê men khô 4g. Còn này là mè trắng nha. Mình sẽ cho hết 2 chén bột mì đa dụng vào trong thau, 4g men nở, 3 đến 4 muỗng canh đường, tùy các bạn thích ngọt nhiều hay ít, dằn thêm chút muối, 170ml sữa tươi. Sữa tươi làm bánh tiêu thì nó thơm, các bạn chiên lên cái bột bánh của mình nó xốp, ăn nó cũng ngon hơn so với nước, nhưng mà các bạn cũng có thể thay bằng nước. Mình trộn đều thì mình thấy bột nó đã phủ hết cái phần sữa tươi nè, không có thấy bột khô nữa ha. Bây giờ bắt đầu mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Mình dùng tay để nhồi bột cho bột của mình nó quyện lại thành khối. Cái bánh tiêu này làm cũng không khó, đặc biệt là làm với men thì rất là nhanh nở. So với làm bằng bột nở thì các bạn làm men nó sẽ ngon hơn. Bột thành khối rồi, bây giờ mình đậy kín lại, mình chờ 1,5 tiếng đến 2 tiếng cũng cho nó nở gấp đôi. Bây giờ sẽ xóc cái khuôn bánh bò ra để mình hấp bánh bò nha. Các bạn dùng tiếp cái khuôn silicon quét dầu. Có thể dùng khuôn nhôm hoặc là khuôn silicon hoặc là những cái chén nhỏ nhỏ đó. Nhớ là quét dầu để chống dính. Mình không cần phải hấp trước. Quay trở lại bột, mình ủ 1,5 tiếng là mình thấy nó nở gấp đôi là được rồi. Nếu trời có mát quá thì các bạn chờ 2 tiếng. Khuấy đều lên để cho nó loại bỏ những cái bọt khí nhỏ nhỏ nè. Để cho cái bánh của mình khi hấp lên nó sẽ mịn hơn, nó không có bị lỗ lỗ đó. Rồi bây giờ sẽ gót bột vào trong cái khuôn để hấp. Khuôn silicon này chịu nhiệt nên không có cần phải hấp nóng, mà các bạn lấy bánh ra nó cũng dễ. Mình có bán ở trong kênh nha, nếu mua thì các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, chọn mua ủng hộ mình ha. Mình cứ gót, đừng có cho nó đầy quá, trừ hao chút nó còn nở lên. Mình có hấp thêm cái khuôn nhôm tròn. Hấp bánh bò thì các bạn để lửa cao, mình hấp 12 phút với khuôn này là nó chín. Sau 12 phút tắt bếp, bánh của mình nó nở nứt ra luôn nè. Bánh vậy là ngon rồi đó, mình lấy ra chờ nguội. Rồi quay trở lại cái phần bột bánh tiêu thì các bạn sẽ lấy nó ra ngoài cái mặt phẳng ha. Bột nó nở lên gấp đôi là được à. Cái men này là cái men ngọt, nhanh nở nên là làm cũng dễ lắm. Thời tiết chỉ cần hơi ấm thôi là bột nó nở nhanh nè. Chứ không phải men lạc thì nó lâu nở hơn. Mình sẽ chia bột ra luôn nha. Thích cái bánh lớn hay nhỏ thì các bạn chia à. Bột của mình nó sẽ hơi ẩm mềm thì bánh ra nó mới xốp. Các bạn làm bột mà nó hơi cứng là ra cái bánh nó dễ bị chai. Mỗi một viên bột thì mình sẽ lận từ bên ngoài vào trong để cho cái mặt bột nó láng. Chút các bạn cán nó ra thì cái bề mặt của cái bánh nó sẽ láng hơn. Cũng làm lần lượt tương tự hết những cái cục bột còn lại. Xong rồi cái cục bột mà mình làm đầu tiên đó mình sẽ ép nó ra, phủ mè lên. Lúc này bột còn ẩm, các bạn phủ mè nó sẽ bám. Đừng có cho bột khô lên nha, cho bột khô lên là nó sẽ không bám mè. Sau khi mà phủ mè xong thì hãy cho bột khô lên để bắt đầu cán bột. Mình sẽ cán cho nó mỏng. Thích cái bánh mà nó có ruột thì các bạn cán vừa, còn thích cái bánh mà nó mỏng mà nó nở to thì các bạn cán thật là mỏng là cái bánh nó nở to ra. Cán xong qua hết nè. Khi mà cán xong rồi khi mà cái miếng bột đầu tiên các bạn sẽ lấy ra mình đem chiên là được rồi nha. Tại thời gian mà mình cán thì cũng khoảng 5 đến 10 phút rồi. Dầu phải nóng sôi, mình để mức lửa trung bình thôi. Các bạn sẽ cho miếng bột vô. Khi mà cho vô các bạn nhớ xay để cho nó nóng dầu từ từ. Nó nổi lên trên mặt. Múc dầu nóng mình tưới lên. Tưới dầu nóng lên thì cái bánh nó sẽ phình ra. Bắt đầu nó nở phình ra nè, các bạn có thể lật trở bề lại nha. Mình vẫn tiếp tục tưới lên. Cho nó vàng đều hai mặt là bánh nó chín ngon. Bánh tiêu làm bằng men thì nó cũng dễ thành công. Lấy miếng bột tiếp theo.
mình cũng vẫn cho vào chảo dầu mình chiên. Có hai cách chiên. Cách thứ nhất là mình tưới dầu trực tiếp lên bột. Cách thứ hai là các bạn đè nó xuống rồi cái mình lật đều, lật qua lật lại cho nó đều cái miếng bột là bắt đầu bánh của mình nó sẽ nở nha. Bánh chiên vàng hai mặt, khi mà nó nở là nó nhanh vàng lắm. Các bạn trở qua trở lại cái là bắt đầu cái bánh của mình lấy ra được rồi. Cái phần mềm mà nó có gớt ra nhiều á thì mình múc mình bỏ đi. Bánh bò nãy giờ nó cũng nguội rồi nè. Giờ mình sẽ lấy bánh bò ra ha. Bánh bò xốp, nở đều bung cánh. Cái mặt bánh thì láng bóng nè. Mình làm cái bột mì này thì nó trắng bánh, nó không có bị ngà bánh đâu. Cái khuôn lấy ra cũng dễ dàng nữa. Dù là bánh nóng hay bánh nguội các bạn lấy ra nó cũng dễ lắm. Bánh tiêu mình chiên xong hết rồi nè. Chiên xong các bạn để qua một bên cho nó ráo dầu thì dựng đứng bánh lên nó sẽ không có bị xẹp. Hai món bánh dân gian kết hợp lại thì ăn nó đặc biệt, nó ngon. Một món ăn vặt siêu đơn giản, vừa có thể no bụng cho bữa sáng nè, mà có thể làm bữa xế, món tráng miệng nữa. Bánh bò làm kiểu này thì ai cũng sẽ thành công. Với hai công thức bánh này dù là các bạn học làm lần đầu cũng sẽ thành công ngay luôn. Mình dùng hoàn toàn từ men, làm nó cũng dễ, không có phải là ủ giống như cái kiểu bột khai. Đó, với bánh tiêu bột khai á là làm không kỹ nó sẽ bị hôi bột và bánh nó cũng khó nở. Làm bánh này dễ ăn lắm các bạn, nó không hăng mùi nè, mà nó thơm cái mùi men giống như là mùi men rượu vậy đó. Mình sẽ cắt cái bánh tiêu ra để dồn cái bánh bò vô nha. Bánh tiêu này ngoài dồn cái bánh bò ở bên trong thì các bạn mình dồn cái xôi ngọt ăn cũng ngon lắm đó. Xôi ngọt cái cho thêm đường dừa muối mè vào trong nha, ăn cũng hấp dẫn. Đây, cái bánh bên trong nó xốp mềm nè, nó nhẹ chứ nó không có nặng. Bánh bò thì ăn nó béo, nước cốt dừa nó mới ngon. Còn bánh tiêu các bạn ăn vào nó phải có cái mùi thơm. Bột nó có sữa tươi nên nó thơm. Kết hợp lại nó có cái mùi men nhẹ nhẹ đó, ngọt thơm, vừa béo nước cốt dừa nữa nên là bánh đậm đà lắm. Bánh tiêu này các bạn để 2 ngày nó cũng không bị cứng nha, vẫn xốp mềm ngon à. Nếp dẻo mềm thì mình ăn 2 ngày vẫn ngon chứ không cứng. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem luôn ha. Ở đây là mình có 6 trái chuối xiêm, chuối này là chuối chín mùi. Còn này là 200g thịt ba gọi, mình đã cắt nhỏ ra sẵn bỏ phần da rồi á. Ướp vào trong này một ít gia vị cùng với hành và tỏi băm. 200g đậu xanh khô thì mình nấu chín, hoặc là các bạn hấp chín cũng được ha. Ngâm nước cho nó nở rồi nấu nó cũng nhanh lắm. Rồi bây giờ cho hết 6 trái chuối vào trong cái tô lớn. Mình sẽ thêm vào đây muỗng canh đường để mình ướp chuối để cho chuối nó ngon. Còn thích cho nó có màu đẹp thì các bạn thêm muỗng canh rượu trắng á. Chuối mùi thì nó mới lên màu nha, còn chuối mà vừa chín tới là nó sẽ không có lên màu. 1 kg nếp mình vo rửa cho sạch rồi á. Nếp này mình dùng là nếp sáp. Thì các bạn phải ngâm nước khoảng tiếng đồng hồ ha, để cho nếp nó nở ra trước. Thì chút nữa mình hấp bánh nó mới nhanh. Bây giờ thì xả ra. Hồi nãy mình đã vo sạch rồi, giờ chỉ cần xả ra để ráo thôi à. Thêm 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh muối, 500ml nước cốt dừa. Bánh nó béo ngon, còn các bạn không thích béo thì cũng có thể thêm nước. Trước hết là cho hết cái phần thịt ba rọi vào cái chảo, mình sẽ sấy trước ha để cho nó thơm. Phần thịt này nó săn lên. Bây giờ thịt nó săn thơm lên rồi nè. Tại vì bánh còn hấp, các bạn chỉ cần sấy cho nó thơm thôi là được. Sau đó thì cho tiếp phần đậu xanh vô. Đây là cái nhân mặn, mình có thịt ba rọi và đậu xanh là nó ngon lắm rồi. Giống như là bánh tét truyền thống luôn. Mà làm kiểu này rất là nhanh. Mình sẽ nêm vào đây muỗng cà phê hạt nêm nha, để cho phần nhân của mình nó đậm đà hơn. 1 muỗng canh đường, một ít tiêu xay nữa để cho nhân nó thơm ha. Xào đều lên. Đậu xanh này là mình hấp chín cho nên nó cũng khô á,
Thì phần nhân các bạn chỉ cần xào sơ thôi, còn nếu mà các bạn nấu nó có hơi nhão thì phải xào nhân thêm chút xíu nữa ha, cho nó khô khô một chút. 500ml nước cốt dừa mình sẽ cho hết vào trong chảo để mình đi xào nếp. Các bạn thêm muỗng canh muối vô luôn nè. Trộn đều lên trước một cái ha, cho nước cốt của mình nó nóng. Nước cốt này thường là mình ép xong rồi cái cho vào ngăn đông á, khi nào dùng đem ra pha với nước. Cho hết phần nếp đã để ráo nước vô. Với 1 kg nếp là mình dùng 500ml nước cốt dừa á, tỷ lệ là 2:1. Thì cái hạt nếp của mình nó ngon ha. Nhớ là ngâm nước trước ít nhất là nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ. Xào với lửa vừa thôi, cho nếp nó rút hết nước cốt dừa. Hạt nếp lúc này nó sẽ hơi khô khô hơn chút rồi nè. Các bạn xào qua mà mình thấy nó rút hết vậy là được rồi, chứ không cần phải tới nó khô queo luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ thêm đường vô, 2 muỗng canh đường. Cái nếp này là mình cho nhân ngọt và nhân mặn luôn nên mình thêm đường vô chung. Còn các bạn làm mà nếu làm riêng nhân mặn thì không cần phải thêm đường cũng ngon luôn. Lá chuối thì mình đã xé sẵn một miếng bề ngang khoảng gang tay. Mình đã trụng với nước nóng rồi. Cho nó dẻo lá thì bây giờ mình sẽ cho nếp vô, dàn mỏng ra ha. Lá chuối mà các bạn không trụng với nước nóng thì phải phơi nắng, chứ không thôi là nó sẽ bị rách. Khi các bạn quấn vô là nó rách liền. Mình dàn thật là mỏng cho nó đều. Phần nhân cứ để lên trên chính giữa. Mình sẽ cuộn chứ không có cần phải vo viên nhân rồi cái để lên gì đâu. Làm kiểu cấp tốc mà mình thấy cách nào giản đơn nhất là mình sẽ làm ha. Úp nó vô. Rồi cái bây giờ mình sẽ cuộn nha, cuộn cho nó sát sát tay một chút. Vừa cuộn thì mình vừa đè cái miếng lá đó. Túm cái đầu nó lại, úp nó vô. Gõ gõ nó xuống ha để cho nó dẻ. Vậy là đã xong cái bánh. Bây giờ mình sẽ gói tiếp cái bánh nhân chuối nha. Cũng dàn nếp ra. Chuối này ướp đường nó có phần nước đường cũng thơm. Túm nó lại nè. Cũng tương tự vậy đó, các bạn cũng đè nó vô rồi cái mình hãy túm cái miếng lá. Úp cái đầu lại. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết thì mời các bạn bấm vào góc trái video nha. Xem thêm nhiều sản phẩm, lựa chọn và mua ủng hộ mình với ha. Mình gói xong hết rồi nè các bạn. Một bên là chuối, còn một bên là nhân đậu thịt. Mình để riêng ra một chút nữa sắp vào trong cái nồi. Sắp nhớ là các bạn chừa cái lỗ hơi nước lên ha, đừng có để cho nó chồng lên nhiều quá là nó sẽ ém cái hơi Bắt lên trên bếp mình hấp luôn. Bánh này thì mình sẽ hấp lửa trung bình khoảng 1 tiếng đồng hồ ha, để cho chuối nó lên màu đẹp. Đủ 1 tiếng là các bạn tắt bếp luôn được rồi. Mình mở nắp ra cho các bạn xem nè. Wow, nó thơm cái mùi chuối quá chừng luôn thơm nực nồng luôn. Rồi và để cho bánh nó ngon hơn thì các bạn đậy nắp lại, mình giữ ấm thêm 2 tiếng nữa. Bây giờ thì bánh nó đã nguội hẳn luôn rồi nè. Mình để thêm 2 tiếng ở trong nồi đậy nắp kín. Bánh các bạn làm vậy là hấp dẫn lắm. Chuối nó lên màu đẹp. Và hạt nếp của mình nó dẻo và nó dẻ ngon nữa. Một món bánh tét cấp tốc, không cần buộc dây, không tốn nhiều lá chuối. Sẽ lấy bánh ra. Bánh chuối và bánh nhân đậu thịt. Cái món bánh này là mình chia sẻ cũng có nhiều công thức lắm nhưng mà cũng nhận được yêu cầu của nhiều bạn. Nên hôm nay mình sẽ chia sẻ tiếp. Thấy cái bánh dễ ăn, làm sẵn có thể để ngăn đông, khi nào ăn mình chỉ cần lấy ra hấp nóng nè. Bánh vẫn ngon giống như mình mới làm vậy đó. Đây chính là cái bánh nhân đậu xanh thịt nè. Hạt nếp dẻo ha, khô ráo chứ không nhão. Đây là cái bánh nhân chuối nè. Quá trời ngon luôn Có nước cốt dừa ở trong nếp nên là mình tháo cái lá ra, nó bóng lưỡng nó không có bị dính lá. Đây, hấp dẫn quá chừng luôn. Làm không cầu kỳ gì hết ai cũng sẽ làm được. Mà ngon miệng nữa. Nhân ở bên trong kết hợp với thịt ba rọi. Ăn cái bánh nhân này là hấp dẫn luôn.
không bị ngán đâu. Còn thích ngọt ngọt á thì dùng nhân chuối. Nhân chuối mình nấu nó cũng có màu đẹp rồi nè. Thường mà làm những cái món bánh chuối, tét chuối truyền thống á, là phải nấu khoảng 8 đến 12 tiếng luôn á, chuối của mình nó mới lên màu đẹp và nó thơm mật. Giờ mời các bạn cùng thử ha. Nếp dẻo nhẹo luôn, nhưng nó thì nó đậm đà, phần thịt ăn rất là ngon, không ngán. Thử cái miếng bánh nhân chuối luôn, chuối ngọt đậm đà luôn á. Nếp á thì nó sẽ thơm hơn chút, dân dã của miền Tây chỉ với chuối và bột, kết hợp thêm nước cốt dừa béo ngậy thơm phức nữa, ăn ngon mà dễ. Thì mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên á là mình dùng ở đây 100g bột năng nè, bên đây á là 200g bột gạo cùng với 100g đường cát, 400ml nước cốt dừa nha, nước cốt béo béo cho nó ngon, chút xíu muối, có bột nghệ thì mình thêm vô cho nó đẹp màu, còn không có thì bỏ qua. 200g bột gạo lọc mình cho hết vào trong thao, 100g bột năng, bột nghệ thì mình dùng nửa muỗng cà phê ha, đường thì mình cho vào đây khoảng 3 muỗng canh đi, chút mình chừa lại mình làm nước cốt dừa, thêm muối vô luôn nè. Rồi mình sẽ cho 400ml nước cốt dừa vô đây luôn. Mình dùng bột và nước cốt dừa nó sẽ hơi đặc đặc một chút mình còn trộn phần chuối vô nữa là bột của mình nó vừa ăn ngon ha. Các bạn sẽ trộn đều lên để cho bột nó hòa tan. Khi mà bột nó tan rồi mình để yên bên cho nó nghỉ để bột nó nở. Mình có ở đây chuối xiêm lá đen, chuối chín càng mùi á, là mình làm bánh chuối nó mới càng ngon, còn mà nó mới chín tới là nó sẽ bị chát. Thế lột ra mình lấy ở đây khoảng 8 trái, 8 trái này cũng lớn lớn nha. Các bạn lột ra hết luôn, nếu mà nó có dập dập á, thì mình thái ra mình bỏ đi cái phần dập nhưng mà nó ngọt. 8 trái này là khoảng 500g chuối sạch vỏ, các bạn sẽ cắt lát mỏng mỏng. Chuối này nó mùi lắm nên là dùng là các bạn bóp nhỏ, mình đập nhỏ cũng được, hoặc là mình cắt lát cũng được nữa, nó vẫn ra cái mật ngọt. Mình thường làm bánh đó là dùng chuối xiêm mà chuối lá đen á thì cái độ ngọt nó sẽ nhiều, và khi các bạn làm ra cái chuối của mình nó mềm nữa, nó không có bị cứng. Mình cắt lát ra hết rồi mình trộn vào trong bột trực tiếp luôn ha, khuấy khuấy vậy nè. Các bạn cũng có thể dùng tay á, mình bóp ra bớt để cho phần chuối này nó nát thì cái bột của mình nó sẽ sọt, nó ngon. Còn phần còn lại mình chừa ở đây một chút để làm mặt bánh. Mình hấp ở trong cái nồi này là cái khuôn 22, mình đã quét sơn lớp dầu chống dính ở bên dưới rồi đó. Khuôn đã nóng thì bây giờ các bạn cho hết cái phần bột chuối đã chuẩn bị vô luôn. Các bạn đè nó xuống nha, để cho chuối nó nằm ở bên dưới bột thì nó không có bị nổi lên. Rồi chuối này mình sẽ xấp lên trên cái mặt bánh. Xấp thì các bạn cũng cho phần bột nó ướt ướt nha, cho nó dính, chứ không thôi hồi nữa nó sẽ bị tróc ra liền á. Mình xấp lên hết lên trên cái mặt vậy nè, vàng vàng nó để cho phần bột nó ướt cái miếng chuối. Và mình bắt lên trên bếp hấp bánh. Bánh này thì mình sẽ hấp lửa trung bình thôi, khoảng chừng nửa tiếng đồng hồ đi để cho bánh nó chín kỹ. Thì trong thời gian hấp các bạn nhớ xả hơi nước 2 lần đi, đừng có cho nó đọng nước. Đủ nửa tiếng thì mình tắt bếp luôn ha. Rồi mình lấy cái khuôn bánh ra ngoài, mình ngâm ở trong cái thau nước để cho nó nhanh nguội chút nữa, mình sẽ tróc bánh không có dính khuôn. Để làm nước cốt dừa mình dùng ở đây 400ml nước cốt dừa, chút nữa mình thắng nước cốt béo béo ăn nó mới ngon. 3 muỗng canh bột bán ngâm nở thẳng ra, 1 muỗng canh bột năng, thêm cái phần đường còn lại nè, chút muối nữa ha. 3 muỗng canh bột bán ngâm nở mình cho hết vào trong nồi, thêm nước cốt dừa vô luôn. Nhưng mà nước cốt này các bạn chừa lại một ít, mình chỉ cần nấu cho cái phần bột bán này nó sôi lên nè. Còn cái phần này mình sẽ hòa tan cái nước cốt dừa vô trong 1 muỗng canh bột năng. Khuấy cho bột này nó tan, bột năng hoặc là bột gạo cũng được nữa, để tạo cái độ sọt, rồi cho hết vào trong cái nước cốt dừa. Khi mà bột bán nó sôi lên á thì mình thấy bột bán bắt đầu nó sẽ trong lại nè ha. Bây giờ các bạn sẽ cho tiếp cái phần nước cốt dừa bột vô luôn, để cho cái phần bột của mình nó chín.
Có bột bán thì tạo độ sệt rồi, nhưng mà mình muốn cho nó sệt hơn nên mình thêm chút bột, rồi thêm đường vô, muối cũng cho vô luôn nè, để cho nước cốt của mình nó đậm đà. Các bạn sẽ khuấy ha, mình để lửa nhỏ thôi để cho bột nó chín. Khuấy chút xíu, bắt đầu bột nó chín thì nước cốt của mình nó sẽ sệt lại. Lúc này là mình tắt bếp được rồi, đổ ra chút nó nguội là nó sệt hơn. Nước cốt dừa bột bán, ăn sệt sệt nên mình làm nó hơi nhiều bột bán nè. Còn các bạn thích ăn lỏng thì mình làm ít bột bán thôi. Quay trở lại khuôn bánh, bây giờ nó cũng mềm, nó nguội rồi. Nó nguội thì nó sẽ tróc và khuôn bánh của mình nó sẽ dai và nó dẻ ngon hơn lúc mà nó còn nóng. Mình làm cái khuôn này là khuôn inox thì nó không có bị dính đâu. Các bạn thoa dầu mà hấp nóng là khuôn sẽ không dính. Đây, ở bên dưới nó tróc lóc luôn nè. Lấy cái khuôn bánh ra nhìn hấp dẫn quá ha. Khuôn 22 là mình thấy nó vừa, cái bề cao nó cũng vừa ăn. Còn các bạn thích bánh mỏng hơn thì làm cái khuôn lớn hơn chút, sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Bánh chuối nước cốt dừa. Bánh chuối mà làm theo kiểu này là phải chan nước cốt dừa ăn nó mới ngon. Còn làm theo cái kiểu mà bánh chuối mềm bột gạo thì các bạn cho nước cốt dừa vào luôn, mình ăn luôn, không có cần phải chan riêng cũng ngon luôn ha. Cắt ra nhỏ nhỏ đi chan nó mới thấm. Đầy cái miếng chuối nè, dai dẻo và có độ mềm mềm. Có nước cốt dừa nên là thấy cái miếng bánh nó bóng. Mình cắt càng nhỏ càng ngon luôn á. Ở trong kênh mình có bán thêm các dụng cụ gia dụng mời các bạn bấm vào góc trái video mua ủng hộ mình ha. Thêm chút xíu mè rang lên trên bánh ăn cho nó thơm ha. Kết hợp thêm đậu phộng rang nữa cũng ngon lắm á. Vậy là đã xong rồi. Chỉ vài bước thực hiện là các bạn có được cái món bánh ngon, ăn vặt, ăn xế, làm một dĩa ăn no nê luôn á. Mình thích nhất là các món chuối á, nó ngọt mà nó dễ ăn nữa. Mình làm bánh hoặc là mình nấu chè gì cũng ngon hết trơn á. Chuối xiêm đơn giản mà ăn ngon, không có cầu kỳ gì hết á. Ai cũng thích cái món bánh chuối dân dã này. Chan nước cốt dừa lên là béo béo, nó thấm thấm, ăn ngon rồi. Mình làm cái bột bán nhiều nên là ăn nó sẽ hấp dẫn hơn là các bạn làm bột bán ít á. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử ha. Bánh chuối hấp nước cốt dừa, dai dai mềm mềm, ngọt đậm đà luôn á. Bánh này là mình làm công thức này nó dai nha, tại vì mình làm bột nhiều á, nước cốt dừa pha vào trong chuối thì nó ít nên bánh nó dai. Còn mà các bạn thích nó mềm hơn cũng có thể tăng thêm chút nước vào trong phần bột. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng lựa chọn và mua ủng hộ mình với ha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.